Hello everyone and welcome back. In the following videos, I would like to discuss tort law. A tort is a civil wrong that one person commits against another, meaning I will be discussing matters from the civil justice system. Today, I would like to discuss negligence. Chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với cả một video nữa của Daddy, Son and the Law. Xin cảm ơn các bạn đã tiếp tục quan tâm và tham gia. Trong mấy video tới thì mình và em Mip sẽ chia sẻ với các bạn một chút kiến thức về luật trách nhiệm ngoài hợp đồng, tort law. Và đây là một cái mảng luật thực ra rất là lớn nhiều hơn cả hợp đồng, bởi vì trong xã hội người ta quan hệ với nhau ngoài hợp đồng nhiều hơn là trong hợp đồng. Một cái ví dụ cụ thể mà em trình bày đó là cái trách nhiệm về những hành vi bất cẩn, gọi là negligence. Đó là nội dung của video ngày hôm nay. Mời Mip. Let's start with saying that the law of negligence is essentially about the duty of care. In relation to negligence, the duty of care is the legal obligation to be cautious and careful, keeping other people in mind when doing anything that could be harmful to them. For example, teachers owe a duty to their students to supervise them appropriately, and students owe teachers a duty to behave responsibly. These duties can expand if the students went on a camping trip, where the risk of injury is increased and the dangers are readily foreseeable. When a person is negligent in civil law, the person has failed to take reasonable care that was due to another. A person is obliged to take care when it is reasonably foreseeable that other people could be harmed by their actions. The Wrongs Act of 1958, Victoria, protects an individual's right to be safe from harm, both to the person and their property. It is expected that while engaging with others, we are aware of the potential damage or harm that our actions could cause, and that we take reasonable steps to avoid causing harm and damage. The law of negligence also aims to protect people from wrongful conduct by another person's reckless acts and allow parties to seek compensation against those people who have acted contrary to the laws. Cảm ơn Mip. Thì như Mip vừa nói, đây là một cái mảng luật dân sự, civil law, không liên quan đến hình sự ở đây cả. Và cái nội dung chính của cái luật về cẩn trọng, về bất cẩn, negligence này, nó nằm ở cái nghĩa vụ cẩn trọng, duty of care. Trong xã hội con người ta, mọi người, các chủ thể hàng ngày giao tiếp, liên hệ với nhau rất là nhiều. Và luật pháp yêu cầu là trong cái mối liên hệ đó thì mỗi người đều phải cẩn trọng trong việc hành xử với những người khác. Bởi vì nếu không thì có thể gây ra những cái thiệt hại cho những người khác. Ví dụ đơn giản như Miếp nói là trong một lớp học chẳng hạn thì giáo viên cũng phải có nghĩa vụ cẩn trọng, duty of care với học sinh khi mà trông các em ở trong lớp. Nếu mà không trông nom cẩn thận thì các em có thể có những cái hậu quả. Và ngược lại, các học sinh cũng phải có nghĩa vụ cẩn trọng với giáo viên, tức là cũng phải có những hành vi cho nó có trách nhiệm, responsibly. Ngoài ra nếu mà đi trên một cái chuyến đi cắm trại thì cái nghĩa vụ đấy nó còn cao hơn nữa. Bởi vì khi cắm trại thì nó có nhiều những cái hành vi nguy hiểm khác có thể phát sinh. Và vì thế đây là một cái mảng luật trong đó tòa án hoặc là quốc hội như là Victoria, em biết nói ban hành một cái luật gọi là The Wrongs Act năm 1958, yêu cầu là mỗi người khi hành xử trong xã hội thì phải hành xử một cách hợp lý để ngăn ngừa những cái hành vi có thể gây ra thiệt hại cho những người khác. Và mỗi người chúng ta đều phải thực hiện những cái hành động rất là hợp lý, không bất cẩn, và bởi vì nếu không ấy, thì những người khác người ta bị thiệt hại, người ta có thể yêu cầu mình phải trả tiền bồi thường. There are four elements that need to be established when looking at a negligence case: the duty of care, breach of duty of care, causation, and injury, loss, or damage. The first element is a duty of care. In order to achieve this element, the plaintiff must establish that the defendant owed them a duty of care. A person owes a duty of care if the risk was foreseeable, the risk was not far-fetched or fanciful, a reasonable person in the same circumstances would have taken precautions to eliminate any risk of harm. There are also some exceptions to the duty of care. For example, when participating in a risky recreational activity, consumers can sign a waiver to show they accept responsibility. A good Samaritan
is a person who gives care, help, and advice in an emergency situation. Good Samaritans are exempt from legal liability and negligence claims as long as they act in good faith. A person who donates food in good faith is protected from legal liability if a person is harmed from having consumed the food, as long as the food was safe to consume at the time it was donated. And volunteers, or people who do community work, cannot be held personally liable if they cause damage or injury to another person. Thế sau cái phần giới thiệu tổng quan như vậy thì bây giờ chúng ta đi vào cái chi tiết về mặt pháp lý của một cái nghĩa vụ cẩn trọng trong cái mảng này là như thế nào. Thế thì để một người có thể kiện được một người khác vi phạm cái luật về negligence này thì phải chứng tỏ được bốn cái yêu cầu. Thứ nhất là phải có một cái nghĩa vụ cẩn trọng giữa hai chủ thể, duty of care. Thứ hai là cái người defendant này, cái người bị đơn đã vi phạm cái nghĩa vụ đó. Thứ ba và thứ tư là cái người nguyên đơn đã bị thiệt hại, bị injury, bị thiệt hại, bị thương. Và cái thiệt hại đó, cái việc bị thương đó nó xuất phát từ cái vi phạm nghĩa vụ cẩn trọng của bị đơn, gọi là causation, quan hệ nhân quả. Phải có quan hệ nhân quả giữa cái thiệt hại của nguyên đơn với hành vi vi phạm của bị đơn. Thế thì mình đi vào cái nghĩa vụ, cái yếu tố thành tố đầu tiên, đó là cái duty of care, tức là nghĩa vụ cẩn trọng. Thế nào là nghĩa vụ cẩn trọng? Tức là giữa hai chủ thể, cái người nguyên đơn plaintiff phải chứng minh với tòa án rằng là cái người bị đơn kia kìa, người ta có một nghĩa vụ cẩn trọng đối với tôi. Như lúc trước mình có nói là giáo viên với học sinh, hoặc học sinh với giáo viên vậy, đúng không? Và cụ thể nghĩa là gì? Là có một cái rủi ro có thể nhìn thấy trước. The risk is foreseeable. Đó. Là nếu cái người bị đơn mà hành động mà không cẩn trọng thì sẽ gây ra nguy hiểm cho nguyên đơn. Tức là trong một lớp học chẳng hạn, rõ ràng, hay là trong một lớp mẫu giáo các cô trông trẻ chẳng hạn, rõ ràng là gì, là nếu các cô mà không cẩn trọng thì có một rủi ro có thể nhìn thấy trước, risk foreseeable risk, là các cháu sẽ bị thương, bị có thiệt hại đó. Và trong cái tình cảnh đó thì những người bình thường, reasonable people, sẽ hành động một cách cẩn trọng, sẽ thực hiện những biện pháp cẩn trọng để mà tránh hay loại bỏ những cái rủi ro đó. Thì đó là cái nội dung hàm của cái duty of care. Và những cái từ quan trọng ở đây là gì? Là reasonable, nó phải hợp lý, hoặc là thiệt hại, cái rủi ro này là foreseeable, tức là có thể nhìn thấy trước. Trong một số trường hợp thì mặc dù có những rủi ro đó, nhưng mà luật pháp cho rằng là không cần thiết phải áp đặt những cái nghĩa vụ cẩn trọng đó. Chẳng hạn như là em có nói, khi các bạn đi vào chơi trò chơi mạo hiểm chẳng hạn, đúng không? Các bạn ký một cái tờ giấy nói là tôi chấp nhận mọi rủi ro, thì cái người tổ chức trò chơi đó người ta không chịu trách nhiệm. Hay là trên đường có những người hiệp sĩ lòng tốt, người ta cứu hộ cứu nạn ở dọc đường chẳng hạn, thì luật pháp cũng nghĩ rằng là không nên gây áp trách nhiệm cho người ta. Những người ta đi tình nguyện viên, những người ta đi làm từ thiện, vân vân, những chuyện đó thì có một số những cái ngoại lệ luật pháp cho phép rằng trong trường hợp đó không áp đặt cái nghĩa vụ cẩn trọng thì tốt hơn cho xã hội. The second element is a breach of the duty of care or standard of care. A breach of duty of care occurs when a person does not take all the care they should have. This is when the defendant fails to do what a reasonable person would have done. When determining whether a reasonable person would have taken precautions against the risk of harm, the courts consider the likely risk of harm, the likely seriousness of the harm, the burden of taking precautions to avoid the risk of harm, and the social utility of the activity that creates the risk of harm. The third element of negligence is causation. If a plaintiff wants to succeed in their negligence claim, they have to prove that the injury or loss was caused by the breach of duty of care, and the injury would not have occurred without the breach of duty of care. The defendant can argue that the harm was too remote from the breach of duty of care, which would stop the plaintiff's claim from succeeding. Cảm ơn Mít. Như vậy, sau khi đã xác lập được cái thành tố thứ nhất là giữa hai chủ thể có một quan hệ mà bị đơn có một cái nghĩa vụ cẩn trọng đối với nguyên đơn như vậy, thì cái thành tố thứ hai mà nguyên đơn phải xác lập là gì? Là bị đơn đã vi phạm cái nghĩa vụ đó. Tại vì có nghĩa vụ nhưng không vi phạm thì cũng không có hậu quả gì cả, không có vấn đề gì cả. Thế thì
Vi phạm là gì? Vi phạm là khi mà cái người bị đơn này không thực hiện những cái việc cẩn trọng mà nhẽ ra một người hợp lý đã làm. Fails to do what a reasonable person would have done. Thế nào thì tòa án phải xác định xem là thế nào là những việc hợp lý mà một người hợp lý đáng nhẽ ra sẽ làm. Thì người ta sẽ cân nhắc xem là rủi ro gồm những cái gì, cái thiệt hại nó nặng nề đến đâu. Chẳng hạn như trong lớp các cô phải trông trẻ cái hợp lý như thế nào. Có phải là lúc nào cô cũng phải đi sát các cháu 1 cm hay không? Hay là cô có thể đứng ở góc phòng và quan sát các cháu tổng thể hay như thế nào đó, thì tùy trong tình cảnh, tùy vào cái rủi ro của thiệt hại, tùy vào cái sự nguy hiểm của rủi ro, tùy vào cái chi phí, cái công sức bỏ ra để mà thực hiện những hành vi ngăn ngừa, thì trong cái tổng thể đó tòa án sẽ cân nhắc xem thế nào là hợp lý và người bị đơn có hay không có thực hiện hành vi đó. Cái thứ ba, thành tố thứ ba là cái quan hệ nhân quả. Tức là kể cả khi mà người bị đơn không thực hiện cái nghĩa vụ cẩn trọng của mình, thì người nguyên đơn vẫn phải xác định ra lại, vẫn phải chứng tỏ là tiếp là gì, cái việc đó đã gây ra thiệt hại. Chứ nhiều khi cái thiệt hại các cháu, một cháu mà ngã, nhiều khi lại không phải do cô không trông, mà lại bị vì một lo gì đấy khác. Đó, cháu nó bị chóng mặt, cháu nó ngã chẳng hạn. Mặc dù cô có thể không trông, nhưng mà cái việc không trông cháu với cái việc cháu đang ngã không liên quan gì đến nhau cả. Đấy, thì cái nghĩa vụ, cái phải chứng tỏ cái quan hệ nhân quả, cái causation giữa hai bên rất là, giữa cái hành vi của bị đơn và cái thiệt hại của nguyên đơn rất là quan trọng. Đây là thành tố thứ ba. Mời Mip. For example, in the case of the Roman Catholic Church v. Hadber in 2005, an 8-year-old girl fell off from a flying fox during a morning recess. According to the evidence, the 2 teachers on supervision in the area had momentarily looked away, and 2 other children grabbed onto the girl's legs, causing her to fall and sustain injuries. The majority of High Court justices found that the school was not liable, as there was no previous record of pupils pulling each other from the flying fox in the past, and there was a well-known policy against this, meaning that the risk of injury was not high. The High Court also found that the injury could not have been prevented had the teachers been watching that area of the playground anyways, meaning the cause of the injury was not due to the lack of supervision. Cảm ơn Mip. Để mà minh họa những cái điều mà chúng mình vừa nói, thì em Mip có kể ra một cái vụ việc năm 2005, Roman Catholic Church and Hadber. Trong cái vụ này thì như Mip có nói là có một em bé gái 8 tuổi trong khi chơi ở lớp học, chơi ở trường học, chơi trên cái đu dây, flying fox, một cái đu dây. Và khi mà trên đu dây như vậy thì có 2 em bé khác ở dưới lại tóm chân em bé này trên đu dây và kéo và gây và khiến cho em bé trên đu dây là bị ngã xuống và bị thương. Và trong lúc đó có 2 cô đứng trước các cháu, thì 2 cô lại trong lúc đó lại nhìn đi chỗ khác. Thì vấn đề đặt ra là nhà trường hay các cô giáo này có phải chịu trách nhiệm về cái thiệt hại của em bé hay không? Thì tòa High Court, tòa tối cao ở Úc đã cho rằng nhà trường không phải chịu trách nhiệm. Tại sao? Bởi vì là trong trường hợp này cái rủi ro nó quá nhỏ. Từ trước đến nay chưa có vụ việc nào là các em đứng dưới lại kéo chân em ở trên đu dây cả. Lịch sử nó chưa bao giờ có cái đó, cho người ta khó tưởng tượng ra. Thứ hai là nhà trường cũng có một cái nội quy về việc này, tức là không cho phép việc đó xảy ra, tức là cái khả năng đó nó rất là thấp. Và tòa án cũng nhận định rằng là trong trường hợp đó, kể cả các cô có không nhìn chỗ khác mà vẫn nhìn vào đó, thì không kịp chạy ra để mà ngăn ngừa cái hành vi đó, bởi vì cái việc đó xảy ra quá nhanh, các cháu gái kéo nhau quá nhanh. Thì cái việc thiệt hại của em bé gái đó không phải gây ra do cái hành vi bất cẩn của các cô, và vì thế nhà trường không phải chịu trách nhiệm. The fourth and final element of negligence is injury, loss, or damage. The plaintiff must prove that they suffered an injury, loss, or damage, even if it is minor. The injury, loss, or damage can be mental, physical, or financial. In conclusion, negligence is not taking precautions a reasonable person would have taken when there is a foreseeable risk. In order for a plaintiff to succeed in a negligence claim, they have to prove that there was a duty of care owed by the defendant, that the defendant breached said duty of care, that the defendant's actions directly caused harm to the plaintiff, and that the plaintiff suffered injury, loss, or harm. Cái thành tố thứ tư và cuối cùng mà cái nguyên đơn phải chứng minh
là phải có thiệt hại. Cái này chắc là cũng tương đối rõ ràng, đúng không? Tức là cái phải có thiệt hại. Thiệt hại đó có thể là về cơ thể, về tinh thần cũng như là về tài chính. Thì khi xác lập được 4 cái thành tố đó thì nguyên đơn sẽ thành công trong việc kiện bị đơn trong một cái vụ kiện về negligence, bất cẩn, tức là gì, là không thực hiện những hành vi mà nhẽ ra cẩn trọng và nhẽ ra một người hợp lý, một người bình thường đã làm để ngăn ngừa một cái rủi ro có thể xảy ra. Và phải xác lập được 4 cái thành tố như mình nói trên, có duty of care, có breach of duty of care là vi phạm cái nghĩa vụ cẩn trọng, có thiệt hại và có quan hệ nhân quả thiệt hại và vi phạm. Thì đó, trong cái video ngày hôm nay mình và Emip muốn chia sẻ với các bạn một chút kiến thức về cái mảng luật này, một cái mảng luật rất quan trọng trong luật common law của Úc về negligence. Có những khái niệm căn bản các bạn có thể cần nhớ cho, đó là chẳng hạn như là foreseeable risk, reasonable person, hay là quan hệ nhân quả, causation, những thiệt hại, injury or loss. Và đó là những cái từ quan trọng các bạn hay gặp trong một cái chương trình học về negligence. Mình hy vọng video này đã cung cấp cho các bạn một số kiến thức cũng như một số từ vựng hữu ích trong việc học luật của các bạn. Cảm ơn các bạn quan tâm và xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau của Daddy, Son and the Law. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Bye bye.